Đọc có ba chữ này cái gì con? Đỏ là mật dầu gì? Red. Chữ chữ này. Green. Đây. Blue. Yellow. Red. Đọc đây lại. Là, đây là màu gì? Đỏ. Đỏ là gì? Green. Green là màu gì? Blue. Xanh là cây. Cây. Blue. Blue là màu xanh da trời. Trời. Yellow. Yellow là màu gì? Vàng. Vàng rồi. Black là màu gì? Black là màu gì? Black là màu gì con? Black là màu gì đây? Black. Black là màu gì đây? Black. Màu đen. Không. Đây mà hồng à? Hồng là cái gì? Hồng là gì? Không. Hồng là gì? Không. Hồng là... Màu hồng là màu gì con? Màu hồng là màu gì đây? Không. Đây là đen. Bẩn rồi. Nó hỏng, bẩn. Đây, thế màu gì đây con? Quả gì đây? Quả gì đây? Nghịch rồi.